Chào mừng các bạn đến với tin 7AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn đón xem. Sau trận thua Nhật Bản, huấn luyện viên Mai Đức Chung chia tay bóng đá nữ Việt Nam. Ở 1-11, đội tuyển nữ Việt Nam thua 0-2 trước Nhật Bản tại lượt trận cuối cùng và dừng chân ở vòng loại thứ hai Olympic Paris 2024. 90 phút trên sân Lokomotiv Sport Club, Uzbekistan cũng là lời chia tay của huấn luyện viên Mai Đức Chung với bóng đá nữ Việt Nam. Thất bại của đội tuyển nữ Việt Nam trước Nhật Bản là điều không bất ngờ. Nhật Bản là đội tuyển bóng đá nữ số 1 châu Á và đứng thứ 8 trên bảng xếp hạng FIFA. Trong khi đó, vị trí của đội tuyển nữ Việt Nam là 34. Ở ASEAN 19, Nhật Bản không dùng lực lượng mạnh nhất nhưng vẫn giành huy chương vàng. Họ trình diễn phong độ ấn tượng từ World Cup 2023 đến nay và chỉ thua một trận là cuộc đối đầu với Thụy Điển. Sau giải đấu này, đội bóng của xứ sở mặt trời mọc thi đấu thêm 9 trận và hầu như đều là những chiến thắng đậm. Họ ghi tới gần 60 bàn thắng và trận duy nhất các cầu thủ nữ Nhật Bản ghi dưới 4 bàn là chiến thắng 2-0 trước Uzbekistan trước khi gặp đội tuyển nữ Việt Nam. Với những gì thể hiện, đội tuyển nữ Nhật Bản xứng đáng giành ngôi nhất bảng C để đi tiếp vào vòng loại thứ 3 Olympic Paris 2024. Không thể gây bất ngờ trước đội tuyển nữ Nhật Bản để lách qua khe cửa hẹp, nhưng đêm qua, đội tuyển nữ Việt Nam đã thi đấu hết mình. Một chi tiết xúc động là sau trận, các cô gái Việt Nam tiến đến ôm chầm huấn luyện viên Mai Đức Chung. Trận đấu với Nhật Bản đã khép lại hành trình không thể quên của chiến lược gia 72 tuổi với bóng đá Việt Nam. Hợp đồng của ông với Liên đoàn bóng đá Việt Nam (VFF) đến cuối năm 2023 mới hết hiệu lực, nhưng phần còn lại của tháng 11 và 12 không còn trận đấu nào. Trước khi bước vào vòng loại thứ hai Olympic Paris 2024, ông Chung Seka cũng bày tỏ nguyện vọng được nghỉ ngơi. Huấn luyện viên Mai Đức Chung là tượng đài của bóng đá Việt Nam, không ai phủ nhận điều này. Người đàn ông có nụ cười hồn hậu đã dành cả cuộc đời tận hiến cho bóng đá Việt Nam. Ông không bao giờ từ chối lời mời nào từ VFF để dẫn dắt các đội tuyển Việt Nam khi ở tình thế khó khăn nhất, bao gồm cả bóng đá nữ và bóng đá nam. Thậm chí, ông cũng dẫn dắt các đội tuyển U22, U23 Việt Nam ở thời điểm khủng hoảng nhất, từng bước lấy lại niềm tin nơi người hâm mộ, cho đến khi VFF tìm được huấn luyện viên khác thay thế. Tuy nhiên, thành công lớn nhất của bố Chung là trong vai trò huấn luyện viên trưởng đội tuyển nữ Việt Nam. Ông bén duyên với bóng đá nữ từ năm 1997, khi đưa đội tuyển nữ Việt Nam giành huy chương đồng đầu tiên trong lịch sử tại SEA Games 1997 tổ chức ở Indonesia. Sau đó, ông từng bước đưa đội tuyển nữ Việt Nam trở thành đội bóng số 1 khu vực Đông Nam Á. Dưới thời huấn luyện viên Mai Đức Chung, đội tuyển nữ Việt Nam giành 6 trong 8 huy chương vàng SEA Games. Trong đó, có kỷ lục 4 lần liên tiếp giành huy chương vàng từ năm 2017 đến 2023. Ngoài ra, ông còn đưa đội tuyển nữ Việt Nam đứng hạng tư ASEAN 2014 và xuất sắc lần đầu tiên dự vòng chung kết World Cup nữ 2023. Những di sản vô tiền khoáng hậu ông để lại sẽ mãi trường tồn. Đội tuyển nữ Việt Nam giai đoạn cuối khi huấn luyện viên Mai Đức Chung dẫn dắt có những thay đổi tích cực khi các cầu thủ trẻ có nhiều cơ hội thi đấu hơn. Dù kết quả không tốt, nhưng đó là giai đoạn mà đội tuyển nữ Việt Nam cần có để từng bước chuyển mình hướng đến chinh phục những thử thách mới. Khép lại hành trình tại vòng loại thứ hai Olympic Paris 2024, chiếc xe ca đã về đến cuối. Cảm ơn và tạm biệt vị tướng già của bóng đá Việt Nam, Mai Đức Chung. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.